Hôm nay mình sẽ sơn móng tay cho hai em nha. Hôm nay chị sơn móng tay cho hai đứa nè. Đây, mình sẽ chọn màu đỏ. Thôi, không ăn được, không ăn được. Yên. Luôn nha. Mọi người ơi, hôm bữa mình sơn cho siro nè mọi người ơi. Bây giờ mình tẩy đi. Nay thì tẩy đi nha, chị tẩy đi, chị sơn lại cho em nha. Suka. Rồi, Ken ơi. Bắt đầu chị sơn nha. Chị sẽ sơn cho siro trước. Siro ngồi yên. Ngồi yên con, ngồi yên, ngồi yên. Yên. Các bạn ơi, đen quá. Tới đây. Ngồi yên con, ngồi yên chị sơn cho đẹp. Đây. Ở chân đây. Ken ơi, Ken sao vậy con? Ken có muốn sơn không? Đừng có. Chị sơn cho siro xong rồi chị sơn cho Ken nha. Ôi, từ chị sơn. Ken. Rồi. Chân bên này. Rồi, đưa đây chị sơn lại một lần nữa. Im chị ta. Im. Chị sơn đẹp cho nha. Chị sơn cho em đẹp nha. Đây này. Trời ơi, nằm áo của chị hả? Chị ơi, con ngủ hả con? Rồi, chị ơi. Mọi người có thấy siro xinh không? Chị coi, chị chùi cái sơn len cho nha. Cho em đẹp nha, không ăn được. Cái này là nước rửa, không ăn được. Chị chùi những cái sơn lem ở tay em đây nha. Rồi đưa tay đây chị xem có lem không? Đấy, thấy chưa? Xong. Ken có sơn không? Ken có sơn không hả? Mọi người ơi, mọi người xem thử tay siro có xinh không? Đây, xinh quá. Chân của siro đây. Wow. Đây, xinh quá. Xinh quá mọi người ơi. Thương quá. Không, em có sơn không? Hay là sơn với em nha.
không ăn được, không ăn được, không ăn được nhé, không ăn được. Siro ngồi xuống, Siro để chị xem tay cho Ken coi. Siro không được phá xương của chị đâu. Rồi, tay kia. Không được. Đưa chị sơn tay này nha. Ở đây. Không ăn được, không ăn được, không ăn được. Ồ, phá quá. Ngồi xuống đây chị sơn. Tim này. Siro ơi, Siro đừng có làm đổ của chị nha. Siro đưa cho chị. Siro không được nhặt đâu. Siro. Thế rồi. Rồi. Không được á. Mọi người ơi, thương mọi người ơi. Đây đây. Hai đứa qua mới mẹ, chị mới mang 2 bộ đồ này xem cho mọi người. Đấy đấy. Thương một tay, thương lắm, thương lắm.